Ok, xin chào các bạn đã trở lại với lại Vincent Fitness và mình là Vincent. Thì trong cái chủ đề Fit Talk ngày hôm nay thì Vincent sẽ review một cái video mà Vincent mới xem mà cũng rất là thú vị, và nó có rất là nhiều những cái thông tin từ cái video đó, cũng như là có rất là nhiều cái vấn đề liên quan đến thể hình và fitness mà Vincent cảm thấy là có thể chia sẻ với mọi người. Thì rất là mong mọi người hãy ủng hộ những cái video trên Vincent Fitness, và cũng như thường lệ thôi, mọi người hãy cho Vincent một like và comment nếu mà mọi người muốn Vincent review những cái video nào, hay là có những câu hỏi gì về thể hình fitness thì mọi người comment, thì Vincent sẽ làm cái video để giúp các bạn có thêm được kiến thức cũng như là trả lời thắc mắc cho các bạn trong cái chuyện là tập luyện dinh dưỡng cũng như là fitness lifestyle. Thì rất là cảm ơn mọi người. Thì cái video này là một cái video rất là thú vị, một cái video mình mới xem của một cái nhân vật mà chắc là ai yêu thích thể hình thì cũng là biết rồi, Jay Cutler, 4 lần vô địch Mr.Olympia. Thì một thông tin thì mình cũng muốn chia sẻ với mọi người là Jay Cutler thì thực ra là thần tượng thể hình của mình, thần tượng thể hình của Vincent. Vincent rất là thích xem Mr.Olympia và đặc biệt rất là ấn tượng với Jay Cutler, tại vì Jay Cutler là một vận động viên thể hình không những là 4 lần vô địch Mr.Olympia, rồi còn 3 lần vô địch Arnold Classic, rồi quan trọng hơn là Jay Cutler thì có một cái sự nghiệp thể hình nó rất là nặng cái tính cá nhân, và cái tính cách cá nhân của Jay Cutler là một cái tính cách mà nó giống như là một cái nhà vô địch thực thụ và làm cho mình rất là ấn tượng. Thì thực ra thì mỗi người sẽ có một cái idol thể hình khác nhau, có người thích Ronnie Coleman, hay có người thích gọi là Phil Heath, hay là Kai Greene, hay là những cái nhân vật hiện đại hơn như là Sean Rollins hay là Brandon Curry. Nhưng mà mình rất là thích Jay Cutler, và đặc biệt là cái câu chuyện của Jay Cutler nó có chút xíu gì đó mang tính gọi là liên quan đến mình, nên là mình rất là ngưỡng mộ Jay Cutler. Mình xem Jay Cutler rất là nhiều. Thì hiện nay Jay Cutler đã nghỉ thi đấu rồi, tuy nhiên vẫn rất là năng nổ ở trong thế giới thể hình, đóng góp lại cho thế giới thể hình rất là nhiều. Và Jay Cutler thì được mọi người cùng công nhận là một cái đại sứ rất là tốt, rất là lớn, và một cái tên tuổi có thể trở thành một cái gọi là đại sứ cho bộ môn thể hình toàn cầu. Mặc dù bây giờ đã nghỉ thi đấu rồi, nhưng mà cái sức ảnh hưởng và cái tiếng nói vẫn rất là uy tín. Và quan trọng hơn nữa là Jay Cutler luôn luôn cảm thấy là mình là một cái người đã giành được thành công từ thế giới thể hình, nhưng sau đó thì mình phải có một cái gì đó mình đền đáp lại, mình làm cho cái bộ môn này càng ngày nó càng trở nên tốt hơn. Thì đây là một cái điểm mình rất thích là Jay Cutler. Thì mình sẽ mở cái video này lên để cùng các bạn review xem là có những cái thông tin gì các bạn cần lưu ý, và những cái thông tin gì mình có thể từ video này mình muốn truyền tải thêm tới các bạn. So Jay, like the current state of bodybuilding, right? And the health issues. Let's talk about that a little bit. You know, we hear about like, you know, some of the stuff. Do you think guys nowadays, right, are pushing the limit too much in comparison to your time, or what is your take on the whole health issues in bodybuilding? Thì cái phần đầu này thì cái bạn host bạn ấy hỏi về đến cái vấn đề health issue, tức là cái vấn đề sức khỏe. Nó là một cái mối lo rất là lớn ở trong thế giới thể hình hiện đại, là tại vì dường như đặc biệt là những cái bạn trẻ thôi, những cái bạn trẻ, những cái vận động viên thể hình trẻ tuổi ấy, thì dường như có vẻ là họ sẽ aggressive hơn, họ sẽ gọi là hiếu chiến hơn, hiếu thắng hơn, nên là họ đẩy mọi thứ đi rất là xa, và họ đẩy cái cơ thể của họ tới những cái giới hạn rất là xa, rất là khủng khiếp ấy. I don't think it's really changed. I think everyone over the years has, you know, pushed the limits of what their physical makeup is. And I think that, you know, you hear about the food amounts or the drugs, or, you know, you're trying to develop a body. I think guys tend to overeat more. I think that's the most dangerous thing, honestly, because that amount of protein, you know, the constant training, you know, the recovery process. I mean, it starts to wear, and the guys are getting older that are competing. That's the difference. I think. Thì đoạn này có một vài những thông tin rất là thú vị. Thì theo Jay Cutler thì qua thời gian thì thực ra là cái chuyện mà
vấn đề sức khỏe luôn là một cái vấn đề mà đáng lo ở trong thế giới thể hình, nó không có gì là mới mẻ cả. Tuy nhiên hiện nay nó có một vấn đề mà theo Jay Cutler rất là nguy hiểm, là cái vấn đề mà overeating, tức là ăn quá nhiều. Cái vấn đề mà ăn quá nhiều thì theo Jay Cutler còn là một cái vấn đề gọi là nguy hiểm nhất ở trong thế giới thể hình nữa. Tuy nhiên cái điều này thì mình cảm thấy là nó chưa đúng lắm, là tại vì nguy hiểm nhất trong thế giới thể hình thì nó là drugs abuse, tức là lạm dụng chất kích thích ấy, lạm dụng ROI, lạm dụng PET này kia, thì theo mình đó mới là cái vấn đề mà nguy hiểm nhất. Còn ăn nhiều thực ra là để mà như Jay Cutler nói thôi, để mà có thể đẩy cái cơ thể của bạn ấy lên một cái mức gọi là giới hạn, một cái mức gọi là không bình thường, không con người nữa rồi, thì cái lượng food bạn ăn vào, cái lượng drug lượng thuốc bạn xài, rồi cái việc tập luyện thường xuyên thì nó phải ở một cái mức độ gọi là quái vật, một mức độ không phải con người nữa, nên là cái điều này là hoàn toàn bình thường. Tuy nhiên thì mình cũng phải nói thêm là theo mình thì cái drugs abuse, cái lạm dụng chất kích thích này kia, lạm dụng roid này kia thì nó mới là cái điều nguy hiểm nhất ở trong thế giới thể hình. Còn overeating thì cũng một phần nào đó nguy hiểm, tại vì bản thân mình thì mình không có thích cái concept về bulking lắm. Một người huấn luyện fitness như mình ấy, thì mình rất là có phần là anti, có phần là chống lại concept gọi là bulking, cutting. Ok, thì tiện mình cũng nói luôn cái lý do là tại sao mình rất là anti những cái bạn mà ngoài kia, các bạn không phải là dân thể hình hay là không phải là dân vận động viên này kia, mà các bạn lại thực hiện cái concept gọi là bulking up ấy. Tại vì bulking up là một cái concept không có khỏe mạnh. Bulking và cutting ấy, tức là xả xiết như là cái hiểu của các bạn ở ngoài kia, nó không phải là một concept khỏe mạnh, và nó không phải là một concept dành cho những người bình thường mà dành cho đa số mọi người. Những cái tác hại của nó rất là lớn, và đặc biệt là lên những bạn trẻ thì cái điều đầu tiên các bạn cũng biết rồi, khi mà các bạn bulking lên ấy thì các bạn sẽ phải ăn nhiều protein hơn này, thậm chí là ăn nhiều tinh bột hơn, thậm chí là để tăng số ký mà, thì các bạn sẽ tạo ra cái áp lực lên cái thứ nhất là cái hệ thống tiêu hóa của bạn là cái thứ nhất. Tại vì các bạn ăn nhiều không thì cái hệ thống tiêu hóa của các bạn, cái hệ thống nội tạng của bạn nó phải làm việc năng suất nhiều hơn, thì nó cũng đã rất là phi lý rồi, rất là kiểu là không khỏe mạnh rồi ấy, không nên làm như vậy. Và cái thứ hai nữa là bạn sẽ đẩy cái đường huyết của bạn lên cao, mà các bạn biết rồi, đường huyết lên cao thì insulin cũng phải tiết ra nhiều hơn, rồi bạn sẽ bị tích mỡ, rồi bạn sẽ bị cái tình trạng là kháng insulin, rất là có thể là bạn sẽ bị gọi là tiểu đường type 2 ấy. Nếu mà bạn nào search Google thôi, cái thông tin này không có gì khó cả, bạn cứ search Google là đái tháo đường hay là tiểu đường loại 2 ấy, type 2 diabetes, thì các bạn sẽ ra những cái hậu quả của nó thôi. Tại vì khi mà bạn ăn, bạn bulking ấy, thì dù là bạn có tìm mọi cách hay là bạn có những cái lời khuyên ở trên YouTube là lean bulking cái này kia nữa, nhưng mà cái chuyện tăng trọng lượng cơ thể lên đấy, nó sẽ đi kèm với tăng cái lượng mỡ tích trữ. Dù bạn có tìm mọi cách đi chăng nữa, hay là có những cái tips nghe kêu kêu, nhưng về mặt thực hành, về mặt thực tế, nếu mà bạn không có một cái người gọi là health professional hay là một cái người gọi là certified professional trainer để có thể giúp bạn, để có thể kiểm soát, để có thể hướng dẫn bạn đúng ấy, thì bulking up ấy theo mình nó rất là nguy hiểm. Và thực ra là bạn thay vì cái chuyện là bạn sẽ có được cái số cân nặng ấy, thì bạn sẽ có thêm cái đống mỡ thừa. Mà các bạn cũng phải biết rằng ấy là cái lượng mỡ thừa mà tích trữ ấy, nó tích trữ vào rất là dễ, nhưng sau đó để gạt bỏ đi nó rất là khó. Đó, mình phải nói như thế. Các bạn không phải là vận động viên thể hình, vận động viên thể hình họ sẽ có những cái gọi là đồ ABCD này, những cái thứ ABCD để đưa vào bên ngoài để giúp họ làm được chuyện đó. Và thực ra là họ đã chọn cái môn đó thì họ sẽ có cái yếu tố về gen, yếu tố về hình thể, yếu tố về tiềm năng thể chất, rất là nhiều thứ nó đáp ứng cho cái chuyện là người ta có thể mang lại một cái số cân nặng rất là lớn hơn so với bình thường. Tại các bạn cũng biết là ngay cả là cái chuyện mà bạn tăng trọng lượng cơ thể lên một cái bất ngờ, cơ thể nó cũng sẽ có phản ứng, và cơ thể thực ra là còn có những cái hormone như là myostatin để chống lại cái chuyện đó. Và cái bạn mà bulking up lên ấy, thì cái điều thứ hai, cái mối nguy thứ hai, mình phải nói là mối nguy để cho các bạn có sự cảnh tỉnh, đó là bạn sẽ gọi là làm hỏng và làm hại đến cái chuyện là những cái thành phần connect, những cái connector giữa bone và muscle, tức là giữa xương và cái cơ bắp của các bạn. Một điều rất là đơn giản thôi là bạn ăn nhiều đạm này, bạn ăn nhiều carbohydrate này, rồi bạn tăng cái trọng lượng lên thì xương bạn nó có thể nó sẽ dày hơn. Cái đó là nó có thể nó sẽ dày hơn, và cái trọng lượng cơ bắp và trọng lượng mỡ ấy, nó sẽ nặng hơn.
nó sẽ đè nặng lên cái chuyện là những cái yếu tố là kết nối xương với lại cơ hay là xương với xương, như là dây chằng này, như là gân này. Tại cái kết nối đó, những cái thành phần đó nó không có mạnh lên theo, nó không có lớn lên theo, mà nó phải chịu nhiều tải trọng hơn. Mình nói như vậy là các bạn hiểu thôi, nôm na như vậy là các bạn sẽ dễ hiểu hơn. Những cái thành phần kia nó không có lớn lên theo, những cái thành phần nó phải chịu nhiều tải trọng hơn và chịu nhiều áp lực hơn. Và theo thời gian này, nếu mà bạn là một cái người mà vốn không có hình thể, vốn không có cơ địa như là các vận động viên thể hình đi chẳng hạn, hay là bạn còn không biết cách để bulking gọi là một cách đúng đắn nữa, bạn còn không có kiểm tra về y tế, kiểm tra về sức khỏe này kia nữa, thì cái sức khỏe của bạn, xương khớp của bạn ấy nó càng ngày nó càng tệ đi, chứ nó không gọi là tốt lên cho cái chuyện là bulking up. Nó chỉ được cái mass, cái size nhìn về bên ngoài thôi. Và cái yếu tố tiếp theo, một yếu tố mà mình không thể không nói tới là các bạn phải biết là khi mà các bạn trẻ, các bạn 18 tuổi chẳng hạn, 18 đến khoảng 23, 25 tuổi chẳng hạn ấy, các bạn đang ở trong một cái ngưỡng người ta gọi là cái ngưỡng phát triển, cái ngưỡng trưởng thành, đúng không? Ngưỡng trưởng thành ấy thì lúc đó các bạn đang khao khát, các bạn sở hữu một cái hình thể gọi là cơ bắp vạm vỡ đô con. Mình không biết là lý do tại sao các bạn phải cần làm như vậy, nhưng các bạn phải biết là khi các bạn bulking up ấy thì tất cả những cái gọi là progression, tất cả những cái quy trình, tất cả những cái diễn ra trong cơ thể bạn để phục vụ cho cái chuyện là bạn tăng trưởng, bạn trưởng thành ấy, nó đang tự nhiên ấy. Bạn bulking up lên đấy thì thực ra là nó còn counteract, tức là nó còn interfering ấy. Nó có một cái rất là hay ở trong cái khoa học hình thể, đó là interfering principle, tức là quy luật can thiệp lẫn nhau ấy. Thì bạn đang phát triển một cách tự nhiên, bạn bằng những cái cách gọi không tự nhiên, bạn muốn bulking up lên thì vô tình nó ngăn chặn cái sự phát triển đó. Mình phải nói thật, mình thì không phải là giỏi đến cái mức mà có thể làm những cái nghiên cứu là tại sao mà những cái bạn mà trẻ 16, 18 đến 22 tuổi, rất là nhiều bạn ở Việt Nam chẳng hạn ấy, hay ở trên thế giới thôi, không phát triển được chiều cao và không phát triển được về mặt hình thể theo cái dạng là một cách tự nhiên, một cách gọi là tối đa nhất đấy, là tại vì rất nhiều bạn là đã bulking up, đã chơi thể hình, đã bulking up và đã gọi là tìm mọi cách để đạt được cái mass, cái size ấy. Thì cái điều này thì mình không có nắm rõ là nó có phải là nguyên nhân đến từ cái chuyện là bạn bulking up hay bạn xài ABCD này kia, nhưng nó có một cái chắc chắn là trong cơ thể, trong khoa học hình thể nói chung thì nó có cái cơ chế là counteract, tức là can thiệp lẫn nhau và làm giảm hiệu quả của nhau, cũng như là interfering effect như mình đã đề cập rất là nhiều trong những cái video trên kênh VST Fitness. Thì khi mà bạn đang lớn, bạn đang cần cái sự tự nhiên, bạn đang cần sức khỏe toàn diện, bạn đang cần gọi là cái sự phát triển, cái sự trưởng thành tự nhiên nhất và toàn diện nhất, thì bạn lại ngăn chặn nó bằng cách gọi là bulking up lên, bằng cái cách là chỉ tăng về size, tăng về mỡ thừa, tăng về cơ bắp và tăng về mật độ xương thôi, chứ nó không tăng những cái yếu tố như là sụn này, như là dây chằng, như là gân. Những cái yếu tố đó thực ra thì mới giúp bạn phát triển chiều cao và mới giúp bạn có được một cái gọi là sức khỏe fitness toàn diện được. Từ cái thời ngày xưa ấy, thì các vận động viên thể hình ấy, thì cái độ tuổi thi đấu của họ là thường họ sẽ trẻ hơn so với bây giờ. Họ chỉ tầm 30 mấy họ đạt đến đỉnh cao thôi. Nhưng thời nay không biết do vấn đề về suy yếu gen hay là do vấn đề là nó có một cái giới hạn gì đó khủng khiếp hơn để người ta đua tranh hay không, mà những cái vận động viên thể hình hiện tại dường như là họ già hơn, tức là họ toàn thi đấu ở cái tầm gọi là 40 mấy tuổi họ mới bắt đầu đạt đến gọi là cái peak, cái performance peak, tức là cái đỉnh cao về cái mặt thân thể của họ ấy, để họ trình diễn sân khấu ấy. Thì mình không biết là cái vấn đề này nó có đến từ cái phần là gen người càng ngày càng suy yếu hay không, hay là đến từ cái giới hạn mà bodybuilding mà thể hình thế giới hiện nay nó đang ở tầm cao hơn. Tại vì các bạn cũng biết là thực ra là cái thời mà Jay Cutler hay cái thời Ronnie Coleman thì mới là cái thời gọi là đỉnh cao, cái thời quái vật đấy. Tại vì Jay Cutler thì nặng tới khoảng 260 pound, ở trên sân khấu là khoảng 125, 126 kg gì đó, mình không có tính chính xác. Tuy nhiên cái thời đó mới là cái thời khủng khiếp về mặt trọng lượng, về mặt size, mặt mass. Còn bây giờ thì cũng còn những cái mass hunter như là Big Ramy hay là Rolly Wingla này kia, nhưng mà cái trọng lượng nó sẽ không có khủng khiếp như cái thời mà người ta đua tranh để trở thành mass hunter như trước. So I think that everyone has a certain genetic makeup, meaning they're destined for, body issues like hip issues, heart problems, cancers, whatever it is. I really don't think that
you know, I think some guys abuse drugs, just like anyone, as far as even the recreational side, or smoking cigarettes to alcohol. We've seen it all. But to be honest, I mean, the guys that reach that elite level, especially at the Olympia level, are there for a reason. With or without drugs, they would still be somewhat more genetically inclined to do better. And I think that there's a lot of misconception with the top guys using more stuff or doing more damage to their bodies than the guys that are lower level. I think the training, and like I said, cái phần này thì có một cái điểm rất là thú vị mà mình muốn truyền tải các bạn, là tại vì cái phần trước cái phần này thì Jay Cutler có nói là ở Jay Cutler thì đạt cái thành công vào những cái năm 30 mấy tuổi, và thực sự là Jay Cutler còn thất bại, sau đó quay lại giành lại Mr.Olympia, một điều mà đến giờ thì chưa có ai có thể thực hiện được ấy, một cái câu chuyện rất là thú vị của Jay Cutler. Tuy nhiên một cái điều thú vị hơn là cái phần này Jay Cutler có nói là người ta có hiểu lầm rất là lớn ở cái chuyện là người ta cứ nghĩ là ở cái level đỉnh cao như là Mr.Olympia thì người ta sẽ xài nhiều đồ hơn, hay là người ta sẽ lạm dụng thuốc này kia nhiều hơn. Còn những cái level thấp hơn, những cái anh chàng nhỏ con hơn, physics rồi classic physics này kia, men physics này kia thì nó sẽ ít lạm dụng hơn. Nhưng mà nó không phải đâu các bạn ạ. Và đây cũng là cái mình muốn truyền tải các bạn, là tại vì các bạn cứ nghĩ là các bạn trẻ, các bạn thi những cái hạng cân nhẹ nhẹ, hay là những cái anh mà trẻ hay những đứa em của các bạn chẳng hạn là thi mấy cái hạng cân nhẹ nhẹ như là men physics hay là như là classic physics ấy, thì sẽ phải ít xài thuốc hơn, hay là sẽ ít có nguy cơ là lạm dụng thuốc hơn. Nhưng mà nó không phải đâu, cái này là cái hiểu lầm rất là lớn. Tất cả đều sử dụng thuốc ở những cái mức độ khác nhau, và thực ra là rất là khó nói ở mỗi cá nhân ấy là như thế nào lạm dụng hay như thế nào là vượt quá, là tại vì họ ở cái level đỉnh cao Mr.Olympia thì cái genetic makeup, cái genetic potential của họ, tức là cái tiềm năng về gen, rồi cái cấu trúc về gen của họ, cái di truyền, cái trời ban trời phú của họ nó rất là khủng khiếp rồi. Thì nhiều khi ấy, họ sẽ sử dụng cái thuốc ở một cái mức gọi là vừa phải thôi, và họ có bác sĩ, có nutritionist này kia để có thể control, có thể kiểm soát cái chuyện đó. Còn những cái bạn trẻ ngoài kia ấy, bạn hoàn toàn không có cái kiến thức gì nhiều, và hoàn toàn cứ nghĩ là cứ xài đi, mình không xài nhiều bằng những cái thằng to đâu, những thằng to nó sẽ xài nhiều hơn mình chẳng hạn đấy. Đây là một cái mindset rất là nguy hiểm và rất là sai. Nutrition have a lot to do with your the time you actually can be on top and be able to remain healthy. And I say that not to sit here and point at myself and say, hey, I'm a model of what, you know, perfect, you know, limitations are. But you know what? I was a volume trainer. I never trained crazy heavy. I ate very, very well. I worked with a nutritionist since 18 years old, and I never was a big protein eater. I was more of a carbohydrate eater. And I think that had a lot to do with why now at 45 I can continue to train with zero joint pain. I had an injury, of course, that knocked me out of the Olympia for my, second to last year. But my body feels great, and I'm still eating on a very clean diet. And I think that, I'm just looking at now is like, okay, how long can I live? Whereas thì cái phần này là một cái phần mà mình cũng muốn chia sẻ các bạn. Thì phần này Jay Cutler nói là cái chuyện mà Jay Cutler cảm thấy những cái vấn đề sức khỏe này hoàn toàn nó do những cái sự lựa chọn. Và Jay Cutler thì không nói mình là một cái hình mẫu, nhưng Jay Cutler chia sẻ kinh nghiệm của bản thân Jay Cutler là một cái người gọi là volume trainer, tức là hướng tới cái chuyện khối lượng tập luyện, chứ Jay Cutler không bao giờ gọi là trên cái mức gọi là heavyweight hay là trên too heavy, tức là tập luyện rất là nặng. Thì trong cái video về Lazan mình đã nói rồi là cái tập luyện rất là nặng ấy là một cái sai lầm của rất là nhiều các bạn trẻ ngoài kia, tức là cứ nghĩ là tập nặng thì nó sẽ giúp cho cơ bắp nó phát triển, nó to hết sức, nhưng không phải như thế. Tập nặng ấy nó sẽ ảnh hưởng tới cái phần khớp của các bạn, tới phần dây chằng của các bạn, và tới cái phần gọi là gân của các bạn. Như là Lazan thì bị viêm gân, sưng gân toàn thân đấy, đó thì rất là khủng khiếp. Thì Jay Cutler cũng chia sẻ kinh nghiệm của mình là nhờ vào là ta không ta tập nặng này. Và cái thứ hai nữa là Jay Cutler cũng không phải là một cái protein eater, tức là không phải một người mà quá ăn nhiều protein.
mà là một cái người mà carb mà eater, tức là một cái người mà ăn nhiều tinh bột hơn. Tại vì ăn nhiều tinh bột thì nó sẽ có năng lượng, nó sẽ có cái sức mạnh ấy để tập luyện đấy, và quan trọng hơn là ăn nhiều protein. Thì như Jay Cutler nói ở đây thì mình cũng muốn nói các bạn là ăn nhiều protein không phải là tốt, tại vì cái gì nó cũng phải có liều lượng, nó cũng phải đủ, chứ không phải là bạn cứ nghĩ là bạn ăn nhiều đạm thêm rồi bạn sẽ ăn ít carb đi nó sẽ tốt cho cái chuyện xây dựng cơ bắp của bạn. Tại vì trước khi mà bạn có cơ bắp to thì bạn phải có một cái cơ thể khỏe mạnh trước, và cái sức khỏe mới là cái ưu tiên. Thì Jay Cutler gọi là tập luyện trong một quá trình rất là dài, mười mấy 20 năm như vậy ấy. Thì Jay Cutler nghỉ hưu năm khoảng 40 tuổi, mình nhớ không lầm là như thế. Năm 2013 là cái kỳ Mr.Olympia cuối cùng của Jay Cutler, và Jay Cutler thì thi đấu từ cái năm mà 18 tuổi ấy. 18 tuổi là cái giải đấu đầu tiên Jay Cutler tham gia, thì 18 đến khoảng là 40 đi, nó khoảng hơn 20 năm gì đó, 22 năm gì đó. Thì Jay Cutler hoàn toàn không gặp những cái vấn đề về mặt khớp, về mặt gân, về mặt dây chằng, và đến bây giờ 45 tuổi thì vẫn có thể tiếp tục tập luyện được. Thì Jay Cutler hoàn toàn tự tin có thể nói rằng là đó là nhờ cái công sức mà trong cái quá trình tập luyện dài như vậy. Mình không bao giờ mình tập nặng rồi mình ăn rất là clean, rồi mình không phải là một người cứ chăm ở chuyện là chỉ có ăn protein và chỉ tập luyện thật là nặng để với mục đích là tăng cơ. Là tại vì đến cái tầm tuổi này thì Jay Cutler mới nhận ra là bây giờ thì chỉ quan tâm là mình có sống lâu hay không thôi. If you told me at 25, like, okay, if you can win Mr. Olympia and you're going to limit yourself to live to 40, I probably would have made the decision to win the Olympia and decide to if I had the risk of, dying at 40 years old, I would have said, okay, I'll take the Olympia title. But that mentality changes as you get older. You want to live longer, right? And I think a lot of athletes would say the same thing. Thì cái này là một cái rất là hay thôi. Cái này mình cũng chia sẻ các bạn để các bạn nắm thêm. Tức là khi mà bạn 25 tuổi như Jay Cutler nói thôi, thì nếu mà nói bây giờ mày vô địch cả Mr. Olympia đi, nhưng mà mày chỉ sống được đến năm 40 tuổi thôi, thì lúc bạn 25 tuổi thì cái mindset của bạn chắc chắn là bạn sẽ hiếu thắng hơn, bạn sẽ trương dương hơn, là bạn sẽ ok, kệ, chống đến 40 tuổi cũng được, nhưng mà tao chỉ có, quan trọng là tao có đạt được chiến thắng hay không. Nhưng mà đến bây giờ thì cái mindset khi mà mình già rồi thì cái mindset nó sẽ khác. Mình 40 tuổi cái mindset nó sẽ khác, nó quan tâm đến sức khỏe, quan tâm đến cái chuyện là mình có sống lâu được hay không. Mà cái điều này là cái điều chung. Và cái ý mình muốn nói ở đây cho các bạn hiểu là các bạn trẻ ngoài kia nhiều khi các bạn còn chưa ở cái mức mà gọi là đạt được thành công hay là giành được chiến thắng Mr. Olympia, thậm chí mấy chiến thắng mấy cái cuộc thi fitness kiểu ao làng ấy, nhiều khi các bạn còn không chiến thắng được ấy. Nên là cái chuyện bạn đánh đổi như thế nó không xứng đáng. Nó nếu mà bạn không có được chiến thắng thì bạn nhiều khi bạn chả được cái gì cả, bạn hy sinh sức khỏe mà chả bị điều gì ấy. Thì cái điều mình muốn nói ở đây là như vậy. Maybe they'd be afraid to say that, but I can tell you my mindset was I wanted to be the champion so bad I was willing to give up, half my life to do that. But I think now, if people are smart, what concerns me is they're putting stuff in their body that isn't what it says it is. And I think we've dealt with that all along, but this kamikaze, the way guys are, taking steroids and whatever else that are made in people's basements, it's dangerous. It's very, very dangerous. And I think they don't even know what they're taking half the time because they're reading on the internet, take this, take that, do this, do that. And they're not using doctors to bounce questions off of, and nothing's really legit. And that's the biggest concern in the health aspect, and I think that's what's going to affect people later in their decisions they made now in the future. Đó thì một cái điều mà mình cũng phải chia sẻ ở đây ở cái khía cạnh Jay Cutler chia sẻ mà mình hoàn toàn đồng ý, và một cái điều mà tại sao mình làm cái kênh fitness này và mình nói rất là nhiều đến vấn đề sức khỏe, cũng như là có vẻ như dường như là anti cái việc thể hình, thì mình cũng phải khẳng định lại là mình không anti thể hình, nhưng mà mình anti cái chuyện là các bạn trẻ, các bạn không có hiểu biết là các bạn xài steroid, xài chất này chất kia. Là tại vì giống như Jay Cutler chia sẻ ở đây thôi, cái chất đó nhiều khi nó được sản xuất ở gọi là basement, ở tầng hầm của một cái thằng nào đó hay là một cái gã nào đó tự sản xuất ra những cái chất đó và bán ở bên ngoài, bán ra bên ngoài. Nó hoàn toàn không có gọi là hợp pháp này, nó hoàn toàn không có chính thống này, và nó hoàn toàn bạn không biết cái chất đó là cái gì cả. Bạn chỉ lên internet rồi bạn search xem mà bạn bà la bạn quá mong muốn có được cái thành tích về mặt cơ bắp ấy, mà bạn quên mất đi cái thành tích về mặt sức khỏe và những cái hậu quả
thì nó chỉ đến sau đó lúc mà bạn khoảng 40 tuổi đi, bạn già đi chẳng hạn này, thì lúc đó những cái hậu quả nó mới đến. Còn lúc trẻ có thể là bạn chưa gặp cái hậu quả đó ngay, nếu mà cơ thể bạn thích nghi tốt hay là rất là nhiều các thứ liên quan. Tuy nhiên đến lúc già thì có thể là bạn sẽ phải hối hận. Thì cái điều này là một cái mà mình cũng muốn chia sẻ để mình nói cho các bạn hiểu tại sao cái kênh của mình đề cập đến thể hình thì mình có vẻ hơi gay gắt đấy. Mình không gay gắt về thể hình, mình rất là thích xem thể hình. Tuy nhiên mình rất là ghét khi mà các bạn trẻ, các bạn cứ cố gắng để đạt được cái size, đạt được cái mass mà chả để làm gì cả. Thực ra như mình vào phòng gym mà mình thấy bạn nào trẻ trẻ mà to đồ sộ khủng khiếp ấy, thì mình bao giờ trong đầu ấy, mình nói thật thôi, mình cũng rất là lo lắng, và mình bao giờ cũng có câu hỏi là không biết được bao lâu ấy. Các bạn phải biết là như thế, mình rất là lo lắng nếu mà sức khỏe, và mình nhìn thấy mình rất là thấy ghê ấy, mình rất là thấy ghê tại sao có thể nguy hiểm như vậy được ấy. I mean, we get asked this question a lot, from people who are not actually competitors, right? Because bodybuilding, a lot of people say it's kind of like a cult, right? And you have that dark shadow over it, that dark cloud, and a lot of it is misconstrued. It's not understood from the average Joe. They ask, when you try to defend it, they always ask you the same question. So, is it healthy? Is bodybuilding healthy? Và một cái điều nữa thì nhân cái câu hỏi bạn host này thì mà mình cũng nói luôn là người ta đi thi đấu ấy, người ta xài đồ này đồ kia thì ok, người ta có những vấn đề về sức khỏe thì người ta chịu chấp nhận, tại đó là sự nghiệp và nhiều khi đó là sự đánh đổi cần thiết để người ta có thể trở thành một cái gì đó lớn hơn và có một cuộc sống gọi là tốt đẹp hơn, hay là có rất là nhiều thứ lợi ích về mặt kinh tế, tiền bạc, lifestyle này kia. Tuy nhiên nếu mà bạn chỉ là một cái người chả liên quan gì cả, chả phải thi đấu, cũng chả phải là vận động viên chuyên nghiệp, hay chả phải xác định là mình kiếm ăn hay kiếm sống bằng cái vẻ đồ sộ về mặt cơ bắp bên ngoài ấy, thì bạn hãy suy nghĩ cẩn thận. Là tại vì mình thấy rất là ngu ngốc nếu mà bạn không gọi là trở thành bất cứ cái gì mà bạn phải ký vào một cái bản án, gọi là bản án kiểu tử thần như vậy. Mình nói thật ấy, khi mà bạn xài mấy đồ đó thì nó giống như là bạn đã ký vào một cái bản án ấy. Nó không có gọi là bạn cứ nghĩ là xài xong rồi bỏ thì sẽ không sao. Nó chưa có một cái chứng nhận nào hay là chưa có một cái nghiên cứu nào cho thấy là bạn xài xong rồi bạn không xài nữa nó sẽ gọi là free, mọi thứ nó sẽ là tự do trở lại, nó sẽ bình thường trở lại. Chưa có một cái nghiên cứu nào mình có thể chắc chắn như thế. Nên là cái chuyện bạn ký vào một cái bản án là bản án nó chỉ có chiều hướng có hại cho bạn thôi, nhưng mà bạn lại không có được cái gì khác chẳng hạn ấy, thì tại sao bạn lại phải làm cái chuyện đó? I think bodybuilding it is healthy to a certain point, but I mean, if you really look at the aspect of like if you go on stage and compete at the Mr.Olympia and you dehydrate yourself, you go to the hospital, they do a test, and your kidneys are in renal failure. Is that healthy? Is it healthy not to drink water for 12 hours? No. Thì cái câu hỏi của bạn host là rất là nhiều người không có thi đấu thể hình ấy, thì có hỏi là vậy thì bodybuilding có healthy không, tức là có khỏe mạnh không. Thì Jay Cutler cũng nói là nếu mà đã thi đấu rồi, đạt level là thi đấu rồi thì nó không phải là healthy, nó không phải là khỏe mạnh nữa. Là tại vì bạn cắt nước trong vòng 12 tiếng đồng hồ để bạn thi đấu ấy, thì nó hoàn toàn không có khỏe mạnh rồi. Bạn cắt tinh, bạn làm mọi thứ liên quan đến nội tạng bạn, thì bạn đi bệnh viện đi thì người ta sẽ khám ra bạn sẽ bị gọi là suy thận đi, thì nó không thể nào là healthy được. It's not healthy, but we can argue everything in life. Like, you get in a car and you drive in New York City, and there's a million cars, and you're rolling your windows down, you're breathing, carbon monoxide or whatever. Is that healthy? Is going out and getting drunk on a Tuesday night every Tuesday because you meet your buddies at the pub, is that healthy? I mean, it really comes down to, we look healthy, but I think every person, remember, every day forward is one day closer to dying, right? So we just don't know when our time actually is. We try to do everything we can to, look as great as we can, enjoy ourselves as much as we can before that day comes. So I don't know what's healthy these days. I can tell you that I thought bodybuilding, I thought I was doing it the right way.
I never had any health scares in that sense, any serious health scares. Of course, I've had injuries and I've had sicknesses or whatever else, but it never was really like, okay, you're beating your body down, stop doing this. I mean, I suffered from mono when I was a young kid because I dragged myself down and like. Thì cái phần này có một cái quan điểm của Jay Cutler thì mình có vẻ như không đồng ý lắm. Thì Jay Cutler nói là phần chất là bodybuilding thì không có phải là khỏe mạnh ấy. Tuy nhiên thì Jay Cutler cũng đặt câu hỏi là vậy cái gì thì mới là khỏe mạnh, nó tùy vào bạn định nghĩa sự khỏe mạnh như thế nào. Là tại vì bạn đi thi đấu bodybuilding thì bạn cũng gọi là không khỏe mạnh, xài đồ này đồ kia, gặp rất là nhiều vấn đề liên quan đến tim, thận, nội tạng rồi rất là nhiều thứ. Nhưng mà cũng giống như bạn đi lái xe thì bạn hít khói độc hàng ngày ấy thì nó cũng là không khỏe mạnh. Rồi cũng giống như là bạn đi nhậu ấy thì nó không khỏe mạnh. Thực ra cái đó là đúng. Tuy nhiên cái vấn đề ở đây mình không đồng ý là cái chuyện là những cái chuyện đó không thể so sánh được với nhau. Và những cái chuyện đó là những cái chuyện mà như này, bạn đi nhậu ấy, bạn có thể bằng lifestyle bạn có thể cải thiện được. Tức là bạn có thể bỏ nhậu, rồi bạn đi xe, bạn không bó bụi thì bạn hoàn toàn bạn tìm cách ngăn chặn được. Tuy nhiên bạn đã xài mấy cái thứ này thứ kia ấy là nó chắc chắn có hại. Như mình nói ở phần trước rồi, nó chắc chắn có hại. Và nó có hết có hại hay không thì hoàn toàn không biết. Nếu không muốn nói là nó không thể hết có hại được thì cái vấn đề này là cái vấn đề về sức khỏe, nó rất là khác so với lại cái vấn đề là môi trường sống. Tại vì ảnh hưởng tới sức khỏe của chúng ta là rất là nhiều yếu tố khác nhau. Nếu các bạn nào mà nghiên cứu fitness thì bạn sẽ biết cái điều này thôi. Môi trường sống, rồi ngay cả là cái chuyện mà lifestyle, ngay cả cái chuyện genetic của bạn, ngay cả cái chuyện là dinh dưỡng của bạn, nó rất là nhiều thứ ảnh hưởng sức khỏe của bạn. Tuy nhiên đã rất nhiều thứ ảnh hưởng sức khỏe của bạn rồi và bạn lại tàn phá cơ thể của bạn bằng cái cách là bạn xài mấy đồ này đồ kia, thì nếu là bạn là vận động viên, bạn cần thi đấu này kia thì cái điều đó cần được xem xét, hay là có thể là bạn sẽ có người trợ giúp bạn để xem xét điều đó một cách kỹ lưỡng. Tuy nhiên nếu bạn chỉ là những cái cá nhân bình thường ngoài kia chẳng hạn, nếu mà bạn cứ lựa chọn cái con đường là xài mấy cái đó, đặc biệt là mấy bạn trẻ ấy, theo idol rồi thích idol rồi thích này thích kia mà thì xài mấy cái đồ đó chẳng hạn ấy, thì đó mới là không khỏe mạnh. Và không khỏe mạnh như vậy ấy là một cái mà đáng lên án, một cái đáng ngăn chặn đó. Chứ còn mấy cái lý do mình đưa ra là rất là nhiều thứ như vậy thì chỉ là dành cho những người như Jay Cutler, những người thể hình đỉnh cao thì họ có cái mindset, họ có cái góc nhìn khác, là vì họ là vận động viên thể hình và họ cảm thấy là cái việc đó họ cảm thấy cần đánh đổi. Tuy nhiên như Jay Cutler cũng thừa nhận là may là mình cũng làm cái điều đó một cách rất là đúng đắn thôi. Thì bây giờ chưa gặp vấn đề về sức khỏe thì mình cảm thấy là mình đúng đắn, mình cảm thấy là mình may mắn hơn, may mắn là làm đúng hơn ấy. Còn cũng có thể là có rất là nhiều người không may mắn là tại vì sức khỏe của bạn mà bạn chỉ tin vào cái may mắn ấy, thì nó rất là nguy hiểm. Overworked myself, and my dad went through, he went through some health scares with ulcers because of stress levels. I mean, there's a lot of different variables on what goes on, but I mean, what is healthy these days? Not so, but hey, getting up there and competing and, being under 600 pounds on a squat, is that really healthy? I mean, eventually your body breaks down, and athletes all go through that transition. You just hope that you're going to be in a little better shape than the last guy you read about. That's all. So I think bodybuilding can be somewhat healthy, but you're still questionable. I understand why people would ask, is that really healthy? Ok, thì cái video ngày hôm nay, cái phần review này cũng ngắn thôi, là tại vì nó cũng không có nhiều lắm. Thực ra là mình review những cái video này thì tùy theo cái video của gọi là khổ chủ thôi. Nếu video đó mà dài thì mình sẽ nói dài, và đặc biệt là nó có nhiều thông tin hơn thì mình sẽ nói dài hơn. Tuy nhiên cái điều ở đây mình cũng muốn rút lại cho các bạn để các bạn hiểu, đặc biệt là các bạn trẻ ngoài kia ấy, là các bạn làm gì với cơ thể của các bạn thì đến lúc mà các bạn già đi, đến lúc các bạn đạt một lứa tuổi nào đó thì các bạn sẽ phải chịu hậu quả. Và cái thứ hai mình muốn đề cập nữa là tại sao mình làm cái review về thế giới thể hình mà mình chọn một cái nhân vật rất là đình đám về thế giới thể hình ấy, là để các bạn hiểu rõ là tại sao mình phân biệt giữa fitness và thể hình rất là rõ ràng. Là tại vì rất nhiều bạn ngoài kia là bạn không có dành về tập luyện, bạn cứ tập một cách mù quáng và tập lấy cái size, lấy cái mass, và nó trở thành gọi là như Jay Cutler dùng từ là beating down ấy, thì mình dùng từ là body destroying, tức là
thay vì bạn bodybuilding, thay vì bạn xây dựng cơ thể, xây dựng sức khỏe của bạn ấy, thì bạn lại tàn phá cơ thể của bạn để chỉ có những cái kích thước về mặt cơ bắp lớn đồ sộ để có cái niềm tự hào nhất định về mặt cái nhìn bên ngoài ấy, thì cái đó là một cái mình không gọi là đồng ý lắm, và mình khuyên các bạn là không nên làm như vậy. Rồi cái điều thứ ba ấy, mình muốn các bạn rút ra là giống như Jay Cutler nói đây, những cái điều cụ thể mà các bạn có thể ghi nhớ thôi là các bạn không nên tập luyện quá nặng này, đó, mà các bạn quan tâm đến cái sức khỏe của bạn này. Và các bạn ăn uống cũng vậy thôi, các bạn cứ đừng ăn uống gọi là theo cái mindset là cứ phải ăn nhiều protein, hay là cứ phải tập trung cho cái mục đích là tăng cơ bắp. Mình hãy có cái bữa ăn gọi là balance, bữa ăn gọi là cân bằng hơn, và bữa ăn duy trì sức khỏe hơn. Còn cái chuyện tiếp theo là cái chuyện là thể hình có khỏe mạnh không, thì nó liên quan đến rất là nhiều các gọi là các quan điểm khác nhau, và nó liên quan đến cái sự lựa chọn cá nhân, chứ nó không liên quan đến cái chuyện là bản thân thể hình nó là không khỏe mạnh, hay bản thân thể hình nó là tội ác, hay bản thân thể hình nó là cái gì, nó là cái môn thể thao, hay là nó còn là cái môn trình diễn cơ bắp. Thì nếu mà bạn tham dự thì bạn phải chấp nhận đánh đổi nếu mà bạn muốn chiến thắng. Còn nếu bạn chỉ là một người bình thường thì bạn không nên làm thế. Đặc biệt là cái vấn đề mà lạm dụng chất này chất kia, là tại vì những cái chất đó nó có thể gọi là không chính thống, không hợp pháp, được sản xuất ở một cái tầng hầm hay một cái xó xỉnh nào đó bởi một cái thằng nào đó nó chả có chuyên môn gì cả. Cái điều này là một cái điều mà mình gọi là thích nhất ở trong cái video này để mình muốn nói với các bạn thôi. Thì ok, rất cảm ơn các bạn đã cùng theo dõi cái video này cùng với Vincent từ đầu đến cuối. Và các bạn đừng quên cho Vincent một like thôi. Mình cũng sẽ làm nhiều các video dài dài như này, nên là nếu các bạn thấy nó dài thì các bạn có thể tua nhanh, cái đó mình không có kiểm soát được các bạn. Tuy nhiên là mong các bạn sẽ đồng hành cùng với Vincent theo những cái video dạng như này, để mình có thêm những câu chuyện để mình mở ra một cái thế giới gọi là mới mẻ hơn, và cảm thấy là hứng thú cho việc tập luyện, cho việc dinh dưỡng, cho việc duy trì cái fitness lifestyle hơn. Và tất nhiên rồi, nếu mà bạn nào mà có cái nhu cầu là trở thành một vận động viên thể hình, hay trở thành một vận động viên cử tạ, hay trở thành một cái powerlifter, thì mình cũng rất là ủng hộ các bạn, tại vì đó cũng là những cái con đường mà các bạn hoàn toàn có thể lựa chọn để trở thành sự nghiệp của mình. Tuy nhiên các bạn hãy cân nhắc và các bạn hãy nâng cấp kiến thức để mình càng hiểu thêm về cái bộ môn mà mình theo đuổi. Thì thứ nhất là bạn sẽ có được cái longevity, tức là cái tuổi thọ các bạn, không những là tuổi thọ ngoài đời mà tuổi thọ trong cái bộ môn nào đó nữa. Rất là mong các bạn sẽ enjoy những cái video này, và Vincent xin chào và xin hẹn gặp lại các bạn trong những cái video tiếp theo thôi.